Đeo nặng quá, đeo ít thôi. Ý cô ơi. Cái quả anh to rồi. Cân rưỡi. 12.000. Trên. Cảm ơn. Xoay hay là dài? Dài. Xoay này là đây, dài. Đi bán thế nào anh ơi? 8.000 cân. Đây em chọn đi. Vâng vâng. Cô 12.000. Cân rưỡi. 12.000. Bao tiền anh nhỉ? 12.000. Không có tiền anh ơi. Cháu gửi lại thì cảm ơn. Lần sau ủng hộ anh nhá. Ok anh. 8.000 cân chị ạ. Bán không? 8.000. To này. To già. Còn già ngon hơn quả lon không? Già. Quả này không? Để lại cân đi. Một cân kim hơi cong. 2 cân, 2 cân. 2 cân. 28, 16. Quả này nó già rồi. Đây hai quả này non, quả này già. Nó xanh hay là già? Những quả lấy quả này. Vâng, đây lấy quả này thì đẹp. Cho giỏ xe đây được không bà?
À hơn nhưng mà quả đấy to quá không ăn hết. Quả này mà. Quả này nhưng mà không ăn hết một mình. Bằng nào một cân? 8.000 cân à? Ừ, cân 2. Đấy là 8.000. Mấy tiền? Cân 2. Cân 2 thì mấy tiền? Cháu lấy 8.000. Không có túi không đấy? Cháu không có túi nào. Cân 2 mà 8.000. Túi đây ta nó làm. À nó không còn túi nào. Ba bốn túi đi. Luộc đi. Cân rưỡi à? Cái này cân 6 rồi. Đây là 12. Vâng, này đó. Cảm ơn. Không quả này nữa nào. Nhìn là cắt chị. Giá này là quá đẹp rồi mà. Đẹp cái gì? Cân 2 có 8.000. Đấy, 2 cân. À bà lấy quả nhỏ, quả bà đấy chưa đến cân. Cái quả đấy. Đấy, còn những quả này 10.000. Đang có 10.000 mà. Em không muốn mua rẻ đâu mà thấy họ mách thế thì bà cứ là nên mua quả. Cảm ơn. Mách nhiều đâu. Là kia tối rồi. Khoai ra được một cặp, chắc là ra văn bản mới vẫn còn tầm 5.000, 10.000 con. Không mua rẻ thôi. Cảm ơn. Vâng. Không ý thôi. 8.000 cân. Không ý. Nó bán phí hả cháu ơi? Vâng ạ. Cái này cho bán 8.000 một cân ạ. Bao nhiêu tiền một cân đấy? 8.000 cân. Nó lấy 10.000. Cháu cảm ơn nhé. Tám nghìn rẻ bán rồi. Quả này quán quả 2 cân. Bán cho quả. Thế bà lấy quả nào? Đây là 2 cân mấy? Cái mấy ở dưới tận cái đó. Vâng, chào. Đồng ý không? Vâng. Cảm ơn. Mua bí anh ơi. Bí bao tiền con em? Bán 8.000 cân anh ạ. À rồi ok. Còn 2 quả anh lấy nốt em á. rồi, Em ok. vớt không? Cân tới. 14 cân này. Cân 2. Em tính 4 cân. Em lấy anh 32. 30 được. Rồi, tôi gửi tiền nhé. Vâng em ơi. Cảm ơn. Ok. Xin nhá. Cảm ơn nhé. Rồi. Phí.
ngon rồi. Nào, mày thấy đồ ăn có ngon không? Ăn nhiều cho màu lớn nhé. Đi lưu ở nhà ăn ngon nhá. Ăn xong ở nhà trong nhà, con mang đồ ăn cho bà cụ đây. Cháu chào bà. Bà đang làm gì đấy bà? Bà đang nấu cắn lợn. Muộn thế này bà vẫn nấu cá. Không để sáng mai nấu bà. Muộn rồi mà cháu vẫn đến chơi với bà. Thế hồi này trang trại cháu ờ, nhiều công việc không? Công việc cũng nhiều lắm bà. Nhưng mà cháu cũng sắp xếp được. Thế Milu có ngoan không? Milu nó ngoan lắm bà. Mà dạo này nó cũng lớn hơn nhiều bà. Muộn thế này mà bà đã ăn uống gì chưa bà? Hôm nay cháu có làm một ít bánh. Chưa. Bà chưa ăn gì. Vâng, cháu làm một ít bánh thì mang qua thì bà cháu mình cùng ăn. Mà bà hôm nọ cháu mua cho bà bộ đồ mới. Sao bà lại không mặc, lại mặc bộ đồ rách thế này? Bộ mới bà để đi chơi mới mặc. Bà ở nhà mặc bộ này thế thôi. Bà cứ mang ra mặc đi bà. Bà không phải để dành đâu. Vì khi nào cũ thì cháu lại mua cho bà bộ mới. Mà bà ơi, hôm nay cháu làm được một ít bánh. Cháu nên cháu mang qua bà cháu mình cùng ăn. Thì cháu mời bà ăn thử bánh cháu làm có ngon không ạ? Cháu ăn đi. Vâng ạ, bà ăn thử xem có ngon không ạ? Bánh cháu làm ngon quá. Lần sau không phải mang quà cho bà đâu cháu ạ. Cháu thì cũng sống một mình. Nên là ăn một mình cũng buồn lắm bà. Có bà ăn cùng cháu cũng thấy vui hơn. Bà ăn đi bà. Cháu ăn đi. Ăn xong là thử món bánh này nữa bà. Thôi, bà ăn. Chiếc bánh này cũng no rồi. Mà cháu làm nhiều mà bà cứ ăn cái này để mai ăn cũng được bà. Cháu làm bánh vất vả, bao nhiêu công sức, lại còn mang đi biếu bà. Cháu làm cứ để ở nhà ăn. Vì cháu ăn một mình cũng không hết được bà. Bà ơi, cháu mời bà dùng thử miếng bánh này ạ. Xem có hợp khẩu vị không. Món bánh này cháu cũng mới học được bà. Cháu con trai mà làm bánh khéo thế. Vâng, cháu cũng hay tìm hiểu làm những món bánh mới. Bánh này ngon quá. Vâng, bà ăn thử xem có hợp khẩu vị không. Cháu cũng ăn đi. Hai bà cháu cùng ăn cho vui. Cháu ăn đi. Dạ vâng. Cháu làm bánh
khéo quá. Vâng, món này thì cháu cũng mới học được. Hôm nay được bà khen thì cháu cũng rất là vui. Ngon lắm cháu ạ. Nếu Cháu bà ăn cùng bà đi. nếu bà ăn nhiều vào đi ạ. Bà ơi, từ giờ cháu xin phép bà là cháu được nấu cơm thường xuyên mang qua cho bà nhé. Với lại sau này có công việc nặng nhọc gì cần cháu giúp thì bà cứ nói với cháu sẽ qua giúp bà. Cháu bận công việc ở trang trại, nhiều công việc. Bà bây giờ già yếu, ít công việc thôi, không làm nổi cái gì nhiều đâu. Cháu không phải sang giúp bà đâu. Trang trại của cháu bây giờ cũng ổn định rồi bà. Vì bà ở một mình, có công việc gì nặng nhọc thì bà cứ bảo cháu. Cháu cũng không yên tâm khi thấy bà ở một mình. Cháu uống nước với bà đi. Vâng, cháu xin ạ. Cháu mời bà uống nước ạ. Cháu uống đi. Nhà bà không có ấm uống nước đâu. Không sao đâu bà. Thì cháu cũng là một người nông dân rồi bà. Nên việc này không quan trọng. Nước ngon và mát lắm bà. Giếng của bà nhờ dân làng đến đào. Giếng nước cũng không được ngon lắm đâu. Vâng, nước này cũng rất là ngon rồi bà. Rất ngọt và mát. Bà ăn thêm bánh gì ạ? Cháu ăn đi. Vâng.